Kính chào quý khán giả của PhoBolsaTV. Hôm nay trong chương trình phỏng vấn đặc biệt với nghị viên Carlos Manzo của Hội đồng thành phố Westminster, Andrew rất là vui được giới thiệu đến các quý vị một khuôn mặt thân quen của nghị viên thành phố Westminster, ông Carlos Manzo. Hello and greetings to our show. Please share and say greetings with our audience. Yeah, well, thank you, Andrew, for having me on your show today. It's a pleasure to be here with you, and thank you for giving me the opportunity to say thank you very much to our community out there for this this failed recall, for having the braveness and the intelligence enough to know when a lot of lies are being told about me, and so I want to say I'm really proud of our community for knowing the difference. So. Kính mời quý đồng hương và gia đình cùng tham dự nhạc hội mùa xuân Teletron Dallas hoàn toàn miễn phí trong suốt 2 ngày. Thứ Bảy ngày 9 và Chủ nhật ngày 10 tháng 4 từ 3 giờ chiều đến 10 giờ tối trong khu Asia Times Square, Arlington với nhiều ca nghệ sĩ nổi tiếng: Hương Thủy, Trịnh Lam, Thanh Lan, Ngọc Ngữ, Châu Ngọc Hà, Thiên Tôn, Giao Linh, Gia Huy, Phương Hồng Quế, Tuấn Quỳnh, Cam Thơ, Đặng Hà Duy, Hoàng Long, MC Việt Thảo, Giáng Ngọc, ban nhạc Chí Thiện. Đặc biệt trong 2 ngày nhạc hội mùa xuân Teletron Dallas, nồi cơm điện hiệu Tiger làm tại Nhật chỉ 88 đồng, chảo không dính made in Korea chỉ 12 đồng. Thứ Bảy ngày 9 và Chủ nhật ngày 10 tháng 4 từ 3 giờ chiều đến 10 giờ tối, quý đồng hương nhớ đến tham dự nhạc hội mùa xuân Teletron Dallas hoàn toàn miễn phí trong khu Asia Times Square, Arlington. Điện thoại 972 660 8999. Chương trình được bảo trợ bởi Sam's Nail Supply. Andrew muốn mời ông Carlos Manzo chia sẻ một vài lời chào mừng đến với khán thính giả của PhoBolsaTV, và ông cũng cảm ơn quý khán thính giả của chúng ta đã đứng lên cùng với ông trong cái vụ bãi nhiệm vừa rồi. Và tất nhiên là ông cũng muốn cảm ơn mọi người vì cái sự hiểu biết của tất cả các bạn đã dám đứng lên và nói tiếng nói của sự thật. Ông biết rằng có rất là nhiều sự giả dối đang lan truyền trong cộng đồng, nhưng mà ít ra đi nữa thì rất là nhiều người đã biết được sự thật, và ông cảm ơn cho các bạn về cái sự sáng suốt, sự khôn ngoan cũng như là sự tỉnh táo của các bạn trong vấn đề bầu cử bãi nhiệm vừa qua. Yes, Mr. Manzo. We have lived in this city for the past 11 years, and you live longer than that. Yes, right. You live longer than me. Yes, since the late 1980s. And therefore, the city of Westminster became almost like the majority of our life, living, business, handling friendship, and everything else. Yes. So it's become like home. Yes. Okay. So therefore, I do actually have a lot of concern and a lot of love for it. That's why we are here today. Well, I'm glad. Yes, Andrew muốn bày tỏ cho các bạn và ông Carlos Manzo biết rằng là Andrew chỉ là một người sống ở đây trên 10 năm thôi, và bản thân ông Carlos thì cũng đã sống ở đây rất là lâu. Nhưng mà chúng tôi muốn quan tâm đến cuộc sống, tình yêu cho thành phố này, bởi vì nó trở nên thành như một gia đình, một cái quê hương thứ hai của chúng ta. Đó là lý do tại sao mà Andrew có mặt hôm nay để tiếp tục phỏng vấn ông Carlos Manzo về tất cả những cái business, những công việc diễn ra trong thành phố, mà qua đó Andrew cũng mong rằng quý khán thính giả cũng có một cái sự hiểu biết sâu sắc hơn và chín chắn đầy đủ hơn về cái phương diện và sinh hoạt của cộng đồng. First of all, I would like to have a question for you. As Vice Mayor since last December until now in March. So you've been doing this job for almost quite three months already in the go. What have you learned? What is fun? What has been challenging? And what have you learned? Well, the challenging part is that we have to find a way to work with each other on city council and find things that we can work together on the best that helps our community. And so that's been the challenging part, that because I feel, as many residents can probably see and out there in the community, we have a little bit of I don't know, how do you call it, dysfunctional a little bit on city council right now, and that's been the challenge. So I'm hoping that gets better. Okay. Andrew hỏi ông Phó Thị trưởng Carlos Manzo rằng là ông đã làm cái công việc này gần hơn 3 tháng rồi, kể từ hôm tháng 12 năm ngoái. Như vậy thì ông có cảm nhận gì, có điều gì vui, có điều gì thách thức, điều gì ông đã học được? Thì ông nói rằng là kể từ lúc làm việc với vai trò của Phó Thị trưởng đến ngày hôm nay
thì ông thấy những thách thức đó là làm sao để làm việc chung với nhau trong cái ủy ban của thành phố. Nhất là hiện bây giờ thì ủy ban thành phố có những cái lúc mà họ cảm giác giống như là nó không có hoạt động đúng như cái trách nhiệm và vai trò của nó bị trật bản lề một chút xíu, cho nên qua đó ông cũng cảm thấy rằng là phải củng cố lại cái sự việc đó. So I'm hoping that that we can find a way, the five of us, to we know what the issues are, and we need to just get focused on the issues. Financial instability that we have right now. We have the homeless issues that we have right now. We just have a lot of our staff, and the city hall staff, and then the police department they don't have security right now because of the financial issues that we have. So I'm hoping that we can get back to focus on the important issues. Thank you. Và ông nói rằng là trong những cái vấn đề của thành phố đó thì chúng tôi là 5 người. Chúng tôi bắt đầu phải tìm hiểu ra được những cái vấn đề và nắm chặt được những cái vấn đề mà chúng tôi đang có. Hiện nay đó là cái vấn đề ổn định về tài chính của thành phố, vấn đề về vô gia cư trong thành phố, vấn đề về thiếu hụt nhân sự của nhân viên thành phố cũng như là cảnh sát, bởi vì thành phố đang thiếu hụt tiền cũng như là sự an toàn trong cái công việc của thành phố. Qua đó là nếu mà chúng tôi cứ tập trung vào thời gian để giải quyết những cái vấn đề quan trọng nhất của thành phố Westminster thì đó là cái trọng tâm mà tôi muốn hướng đến. And as far as the fun part, for me, I always like making new friends. In my line of work, I get to talk to a lot of different people around, and being an elected official has helped me or given me opportunities to make new friends. And that's what I like. I like that this position has helped me to do that more, to get out there and visit new businesses. When we have events in the city, to make go out there and meet people, and I always offer my phone number, and just make new friends is what I've been enjoying the most so far up to this point, making new friends for sure. Thank you. Về cái phương diện những gì mà tôi vui thích trong cái công việc này đó thì cái điều mà đã làm cho tôi phấn khởi hơn đó là trong công việc tôi có thể có được rất là nhiều người bạn mới. Với cái cương vị của một cái dân cử thì tôi được cơ hội rất là có thể tham gia những cái sự kiện trong thành phố, những cái sự ra mắt hoặc là những cái tiểu kinh tế, những cái văn phòng kinh doanh, những cái công việc mới được giới thiệu thì tôi cũng có cơ hội để mà gặp gỡ nhiều người. Qua đó tôi có đưa số điện thoại của mình cho rất là nhiều người và có rất là nhiều bạn mới. Đó là cái phần vui thích nhất trong công việc của tôi. And yeah. So what have you learned before that you didn't know? Well, I've learned that it's very difficult to get some stuff done in the city hall because a lot of times politics gets in the way of doing the right thing for the community, and some members, they look at that hard. For me, I don't have no aspirations to go any higher, and I think sometimes if some council members are looking for a higher office, sometimes they step softly as far as voting. Looking at how is this going to look down the road, and I'm not saying trying to talk bad about anybody, but I think sometimes that gets in the way a little bit, of progress, and unfortunately that hurts our community. Okay. Một trong những điều mà Andrew hỏi ông trong cái phần câu hỏi thứ nhất đó là ông học được điều gì qua cái việc này, thì ông nói rằng là một trong những điều mà tôi học được đó là rất là khó để có thể làm cái điều gì đó cho cộng đồng. Trong khi mà ở cái cương vị cá nhân thì mình muốn làm thì mình làm ngay, nhưng mà với cái cương vị của một dân cử trong thành phố nó có cái chính trị trong đó thì nhiều khi nó cũng cản đường. Cho nên là một khi mà bạn muốn bầu cử hay là muốn quyết định trong cái vấn đề gì đó thì bạn phải chờ đợi rồi phải lấy ý kiến của nhiều người. Bản thân tôi thì tôi cũng không có muốn thăng chức hay là muốn hướng đến một cái điều gì đó cao xa hơn ngoài cái công việc tôi đang làm. Nhưng mà bạn cũng biết rồi đó, tôi cũng không muốn nói tên ai hết. Nhưng mà có một số người khi họ bỏ phiếu để bầu hay làm cái gì đó, họ muốn suy nghĩ xa về tương lai, họ muốn nghĩ về cái chức vụ cao hơn, vân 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 vân. Cho nên là trong vấn đề bầu cử đó thì họ cũng tính toán trong từng cái phiếu bầu của họ. Do đó là rất là
ít được việc cho thành phố và nó giới hạn, và cái đối tượng mà thiệt hại nhiều nhất trong cái chuyện này đó là cộng đồng của chúng ta. Yes, and that's part of it, and the other part is a lot of the things that we want to do in the city. It all comes down to money, to funding, right? And see our city has so many issues on funding that a lot of programs or things that council members ideas that different council members have. With not having the revenue, it's hard to get some of those tasks done. So that's very difficult. Cho nên khi mà muốn làm cái điều gì đó thì trong cộng đồng á, chúng ta cần phải có vấn đề tài chính, ngân sách để làm việc. Nhưng mà có nhiều ý kiến khác nhau trong cộng đồng thì cũng rất là khó, không có tiền để làm việc. Rồi mỗi cái chương trình, mỗi cái nghị sự mà mỗi cái nghị viên đưa ra đó thì nó cũng có nhiều ý kiến khác nhau nữa. Cho nên vừa không có tiền mà vừa không có sự đồng nhất, đồng bộ trong cái nội bộ thì cái việc làm trong thành phố cũng rất là khó khăn. Okay. Well, at a recent event, I would call it a scandalous event that happens in the city. The recall of Kimberly Ho and Carlos Manzo became headline news for the OC Register and everything else. Yes. And so can you please tell us a little bit about that? Are you stronger because of that? Or are you weaker because of that? Well, first, it's the unfortunate thing about the recall that it's taken the focus away from those other issues I spoke about, the financial issues, the homelessness, and other issues that we want to do in the community. It took the focus away from that, the recall. Why am I stronger? I don't know if I'm stronger because, again, I don't have an agenda. I don't have, aspirations to do something. My heart is in this city of Westminster, and to make our city Westminster better. This recall did show is how hateful some folks are, the folks that were the proponents, how they are. They have I feel they have a lot of hate in their heart. A lot of the stuff they were saying was really hate-filled lies and dangerous lies. So that kind of showed that how those people are, and I think that for once, I think our community is starting to realize how bad these people really are. And I'll let you translate that. That's okay. I note down so I can do it one time. Yeah, so so I don't know if it made me stronger. I think what it did is it made me proud. It made me really proud of our community to see that they did not fall for these lies. I think our community, especially, I'm going to say Vietnamese because a lot of this was done in Vietnamese media. Those folks, they have a lot of YouTube programs, and they all just target a Vietnamese community. I'm especially proud of my Vietnamese friends, my Vietnamese neighbors, that they didn't fall for those lies, and I'm really proud that I think they're really intelligent to know when they were being lied to, when these lies are they're ridiculous lies, and I'm really proud of my Vietnamese fellow residents, neighbors, friends, that they saw through that. Thank you. Andrew muốn hỏi ông Carlos về cái câu hỏi thứ hai, đó là về một cái sự kiện gây tai tiếng gần đây nhất, đó là cái sự kiện cuộc bãi nhiệm do chính ông cũng như là bà Kimberly Ho trong cộng đồng hội đồng thành phố, và cái cuộc bãi nhiệm đó trở nên là một cuộc bãi nhiệm thất bại bởi vì không có đủ số phiếu, giống như những tờ báo OC Register hay là một số tờ báo trong cộng đồng đã chạy dòng tít về cái việc này. Và xin ông hãy chia sẻ là cái sự kiện này nó như thế nào, và nó sẽ có làm cho ông mạnh mẽ hơn hay là làm cho ông yếu hơn. Thì ông Carlos trả lời như thế này, là việc mà bãi nhiệm chúng tôi đó, nó khiến cho cả cộng đồng của chúng ta bị sao nhãng trong những công việc mà đáng lẽ ra là cộng đồng phải được tập trung. Nó làm cho tôi không nghĩ rằng tôi trở nên mạnh mẽ hơn hay là yếu hơn, nhưng mà tôi nghĩ rằng vì cái tấm lòng trái tim của tôi dành cho thành phố, thì cái sự bãi nhiệm vừa qua đó nó bày tỏ cho chúng ta thấy rằng là có rất là nhiều cái sự cay đắng và sự thù hận, tức giận ở trong cộng đồng.
có rất là nhiều cái lời dangerous lies, có nghĩa là những lời nói dối mà nguy hiểm, gây nguy hiểm, gây tổn hại cho cộng đồng, và cho thấy rằng trong cộng đồng có rất là nhiều người rất là xấu xa và họ làm những chuyện đó đem ra cho cộng đồng. Cái việc này diễn ra đó thì tôi không cảm thấy là mạnh mẽ hơn, nhưng mà tôi cảm thấy tự hào hơn là cộng đồng của chúng ta đã không có bị trở thành nạn nhân của những lời nói dối đó, không có bị rơi vào những cái bẫy đó, cũng như là cộng đồng rất là thông minh, khôn ngoan. Họ nhận biết đâu là những sự nói dối và những cái chuyện nói dối mà phải nói là rất là buồn cười, nực cười. Cộng đồng Việt Nam, tôi rất là tự hào vào bạn và những người hàng xóm, những người bạn trong cộng đồng. Các bạn đã bày tỏ cho tôi biết rằng là cái việc bãi nhiệm vừa qua đó nó chỉ là một cái điều mà cảm thấy rằng bày tỏ rất là nhiều sự tức giận cũng như sự ganh ghét ở trong cộng đồng mà thôi. Anything else? Yeah, I'm just glad, you know, I suspected, you know, that they were going to have enough signatures to qualify, because now that we're districts, you need a lot fewer signatures to qualify, and you know they failed to qualify, very few signatures. Yes. And again, that number just shows how intelligent our community was, that they didn't believe in a lot of those lies. Yes. So that, you know, like, I don't look at it as me being stronger or weaker. I just look at it as this wasn't something that I did. This was our community. You know, this was our community that was out there, that didn't, you know, fall for those lies. So it wasn't, you know, I'm appreciative, and I think it's an honor for me to represent our community. You know, I work for the community. You know, I don't think the community works for me. You know, so it's more. I don't look at it as being stronger or weaker. I'm just really proud right now. That's what I feel. I feel proud of my community. Big sale tại Happy to Easy, niệm treo memory foam cứng thẳng lưng, ấm áp mùa đông, mát mẻ mùa hè, được sản xuất tại Tây Ban Nha, giá bình thường khuyên size 1.100 Mỹ Kim, nay sale chỉ còn 698 Mỹ Kim và số lượng rất giới hạn, chỉ còn 20 tấm mà thôi. Happy to Easy chuyên customize niệm cao su cứng chống đau lưng, 100% cao su thiên nhiên, sản xuất tại Atlanta, Georgia, có chương trình finance không tiền lời. Happy to Easy tọa lạc tại 14191 Beach Boulevard, thành phố Westminster, điện thoại 714-897-6100 và 714-487-7889. Thank you. Thêm nữa đó là tôi muốn cho các bạn biết rằng là việc làm này đó cũng cho tôi thấy rằng là tôi không nhìn nhận nó từ cái góc độ là mạnh hơn hay là yếu hơn, nhưng mà tôi nhìn nó với cái góc độ là một người là dân cử. Tôi làm việc cho cộng đồng, tôi phục vụ cho cộng đồng chứ không phải là cộng đồng phục vụ cho tôi. Cho nên cái việc này đã khiến cho tôi cảm thấy là tự hào với cộng đồng mà tôi đang phục vụ. Và các bạn rõ ràng là đã thấy rằng cái vai trò trong vấn đề phục vụ của tôi nó cũng đã góp phần trong cái trách nhiệm cũng như là trong cái sự ích lợi của cộng đồng. Cho nên các bạn đã không bỏ phiếu bãi nhiệm cho tôi. Việc bỏ phiếu bãi nhiệm là một cái việc mà những người chống đối đã đưa ra, nhưng mà họ không có đủ số phiếu. Và Andrew cũng thấy rằng là trong cái website gọi là Ballotpedia show to me that the organizer submitted 2,381 valid signatures against Ho, and it was short. The number needed to force a recall election to be held. They later submitted 2,878 signatures against you, but they did not go forward. Only 1907 of these signatures were verified. Yes, yeah. And that's why I spoke about, you know, they needed 2,145, I think the number, I don't remember, but a little bit over 2,100. And you know, I was surprised that they did not qualify. Yeah. But I'm very, I'm very, happy, but at the same time proud of our community, you know. A lot of the lies that they were saying is just so, I think a lot of the lies that, you know, so disrespectful to our community, you know, it's such ridiculous and childish lies. And, according to this ballot as well, they said the reason that they recall you because
Manzo voted in June 21 to postpone the construction of the war monument commemorating the 1972 battle at Quảng Trị. Yes. So that's just the main core reason why they had a couple of reasons, but that was one of them, yes. Yeah. And Và trong cái tờ ballot media này họ nói rằng là cái lý do một trong những lý do chính mà cộng đồng Việt Nam đã bãi nhiệm ông Carlos Manzo bởi vì ông trong tháng 6 năm 2021 ông cùng bà Kim Ly Hồ và ông Tài Đỗ đã bỏ phiếu chống lại hoặc là dừng hẳn lại cái việc xây dựng cái tượng đài. Cho nên đó là một trong những cái lý do chính. Nhưng mà theo ông thì ông nói rằng là họ đã thiếu. Có lẽ là họ đã cần phải khoảng trên 2.001 phiếu hoặc là chữ ký để mà có thể bãi nhiệm tôi. Nhưng mà cuối cùng họ không đủ. Và tôi rất là ngạc nhiên, surprise. Bởi vì họ không có đủ cái chữ ký để mà bãi nhiệm tôi. So talking about the Quảng Trị Monument, is it still coming or no? so the reason that to answer the proponent's question and for the community to know the truth is that yes, myself, Councilmember Ho and Do, that we all voted to postpone the original Quảng Trị Monument that was proposed by the Quảng Trị Victory Foundation, I think it was. And the reason we did that was because the reason I supported it was because I got a lot of calls from Vietnamese veterans, Vietnamese community, Vietnamese American Vietnam veterans, that they were not being heard. Their voices were not being heard. The committee did not even come to them for advice or a presentation or anything. And so when I got those phone calls, emails, I said, hey, something's going on. Why aren't these people being heard? And that's when I voted to postpone the original Quảng Trị Monument. That was my original intent. Ok, ông Manzo có giải thích như thế này là đó là một trong những cái lý do họ đưa ra. Họ nói tôi là đã ủng hộ cái việc gọi là trì hoãn cái việc xây dựng tượng đài, và họ lấy lý do đó là chính tôi, ông Tài Đỗ cũng như là bà Kim Ly Hồ đã bầu cử để mà trì hoãn cái vấn đề xây dựng tượng đài, bởi vì lý do là tôi muốn cho các bạn nghe rõ, trong cộng đồng nghe rõ, đó là không phải là tôi muốn làm như vậy, nhưng mà bởi vì tôi nhận quá nhiều cái sự gọi điện thoại rồi than phiền của những cái những người gọi là cựu chiến binh, và họ nói rằng là bản thân là cái ủy ban xây dựng tượng đài chiến thắng của thành Quảng Trị đó, họ không có lắng nghe chúng tôi, và chúng tôi cũng không hoàn toàn biết gì về vấn đề đó, cho nên họ gọi điện cho tôi và họ muốn hoãn cái việc đó lại để đến khi nào ý kiến của họ được lắng nghe hết thì họ mới xây dựng. Cho nên khi mà tôi nghe được cái sự than phiền đó thì tôi mới đồng ý, chứ không phải là tôi có cái ý định nào muốn hoãn cái sự xây dựng đó. Tôi muốn làm cho cộng đồng và tôi phải lắng nghe theo tiếng cộng đồng. Yeah, so that was a concern to me, and I wanted to I wanted to prevent that from happening again. So my idea was to create a platform, so our community was always going to have an opportunity for input. So that's why I had an idea to have another committee, so that we have another committee, so that has hearings. When you have a hearing, you allow for the community to have a say. The way it was being done before, it was being done on the side with no community input. And to me, we cannot have that. We need to have community input in everything that happens here in this community. Ok, cho nên lý do mà tôi muốn tránh cho những trường hợp này để không bị lặp lại đó, thì tôi muốn thành lập một cái ủy ban khác nữa để có thể tạo một cái platform, là một cái sân chơi, một cái môi trường tại nơi đó, là nếu trong tương lai mà chúng ta muốn làm cái gì ấy, chúng ta cũng có một cái cộng đồng hoặc là một cái ủy ban để lắng nghe được ý kiến của cộng đồng. Vì nếu mà làm việc cho cộng đồng mà cộng đồng không có ý kiến hoặc họ không có cái cơ hội để góp ý kiến thì cũng không nên. Cho nên đó là lý do mà tại sao tôi đưa ra một cái nghị trình thành lập một cái ủy ban tương lai để xem xét các công viên, và như các bạn đã thấy. Yes, and I also didn't feel that. I also felt that if you're going to have this kind of monument to honor, in this case, this battle and armed forces, to me, I think you should always include them first more than anybody, right? And there's a lot of armed veterans here in our city. Those are the folks that you should include
from the very beginning, and that wasn't being done. So I have a lot of this monument was, especially in the Vietnamese community, is really emotional, and it has it's important. So I think, I wanted to make sure that those veterans were being heard. Thank you. That's why I voted the way I voted because of that. Tôi cũng muốn giải thích cho các bạn biết như vậy để các bạn nắm rõ khi mà cái tượng đài Quảng Trị này được xây dựng lên là nó nhằm để vinh danh tất cả những cựu chiến binh trong cộng đồng, đó những thành viên của OVIN là Việt Nam Cộng Hòa ngày xưa, nhưng mà cách làm việc trước đây đó thì họ đã không có bao gồm những cái người này và để vinh danh họ cho đúng. Cái sự kiện đó diễn ra phải nói là rất emotional, rất là đầy cảm xúc, cho nên sự kiện vừa rồi đó là lý do mà tôi đã đưa ra cái phiếu bầu là hoãn lại cái việc xây dựng đó để chờ đợi cho tất cả mọi người cùng có ý kiến của mình và chúng ta làm việc một cách có kết quả và hiệu quả hơn. And currently there's a country committee now, and it's their project. They're the ones, and has a lot of veterans, and a Vietnamese veteran and American veterans, and they're the ones who are designing it. They have a lot of input from them and the community, and right now it's on the final stages of design, from what I hear from staff reports. And tomorrow, I think it's tomorrow, it's going to go before a committee, Parks and Rec committee, to recommend a site, a location for it. So that the commission is looking into the location of the monument. Thank you. But now it's a community event, community project. Cho nên đó là lý do tại sao mà hiện bây giờ cộng đồng đã có một cái ủy ban xây dựng tượng đài đó, và nó bao gồm rất là nhiều các cựu chiến binh, cả người Việt Nam lẫn những người Mỹ trắng nữa ở trong cộng đồng, những người trẻ cũng những người lớn tuổi đã từng tham gia trận chiến đó, và họ là cái ủy ban này sẽ chịu trách nhiệm cho vấn đề đó. Hiện bây giờ họ đang ở cái bước cuối cùng của cái việc chuẩn bị, và tôi nghe nói đâu đó là trong tuần tới, ngày mai có thể họ cũng sẽ được ra trước cái ủy ban xem xét về công viên cũng như giải trí của thành phố để được cái ủy ban đó cho phép xây dựng ở công viên nào. Cho nên đó là một trong những điều mà tôi được biết cho cái hiện cập nhật về cái chương trình xây dựng của cái tượng đài Quảng Trị. So that's where it is, and it's in the final stages. So we're looking forward to it. Và ông nói rằng là nó đang ở trong cái giai đoạn cuối cùng để chuẩn bị tiếp tục xây dựng cho thành công, cho nên chúng tôi rất là trông đợi cái việc đó xảy ra. Và ông nói rằng đây là hiện bây giờ nó là một cái dự án của cả cộng đồng, cho nên tất cả mọi người đang rất là trông đợi. Thank you very much for that. As a vice mayor, have you had times separately on a personal level or on an official elected capacity that you talk to Mayor Trita about the city's issue for homelessness, care for the elderly, housing, reopening the economy? Have you talked to him lately? No. One of the unfortunate things that happened was, and it's unfortunate and sad, really, that the mayor wasn't too, typically, like the other council members, they all, when I won in November of 2020, the congratulations, handshake, or, just congratulatory, right? And unfortunately, the mayor never congratulated me or never said welcome, or, I didn't meet him till, I didn't really speak to him till we had an actual, like a closed session meeting. So no, I think he was really upset that the person he was supporting didn't win. But I need to do my best to reach out to him and be the one. I need to be the leader. I need to be the leader and reach out to him and see if we can work together, because he hasn't done it. He hasn't came to me, approached me. But I see now that if we are going to work together, it's got to be me that leads the way.
Wow. Andrew có hỏi ông một câu hỏi rất là nhạy cảm, đó là từ cái ngày mà ông trở nên một cái vai trò của phó thị trưởng trong thành phố thì ông có bao giờ nói chuyện riêng với ông thị trưởng Trí Tạ về những vấn đề của thành phố hay không, giống như là vấn đề về vô gia cư, vấn đề về chăm sóc sức khỏe cho người lớn tuổi, cho cộng đồng, cho vấn đề mở cửa kinh tế, cho vấn đề hỗ trợ nhà ở cho cư dân của thành phố, vân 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 vân. Thì ông nói rằng là không, tôi chưa bao giờ nói chuyện với ông Tạ Đức Trí là thị trưởng cả. Điều này phải là rất tiếc và rất là đáng buồn. Bởi vì thường á, là khi mà một người được ủy ban trong hội đồng thành phố bầu chọn làm phó thị trưởng, mặc dầu nó chỉ là một cái chức vụ được gọi là trao cho một cách có cái danh dự thôi, nhưng mà ít ra thì ông thị trưởng cũng bắt tay chúc mừng để chào đón tôi vào trong cái vai trò đó. Nhưng mà từ ngày tôi thắng thì ông thị trưởng không hề làm điều đó, không hề bắt tay, cũng không hề chúc mừng, cũng không hề nói chuyện với tôi. Ông ta có lẽ là thất vọng và rất là buồn, bởi vì cái người ông ta ủng hộ để làm cái vị trí đó thì lại không có được. Cho nên đó là lý do tại sao mà có lẽ là ông ta cũng không có thân thiện và cởi mở với tôi, không nói chuyện với tôi, ngoại trừ khi nào chúng tôi có những cái phần họp kín của thành phố thì mới nói chuyện. Tôi nghĩ rằng tôi phải trở nên một cái người khởi sự hoặc là khởi động cái vấn đề làm việc chung với ông Tạ Đức Trí cũng như nói chuyện. Khi chúng tôi làm việc chung và nói chuyện với nhau đó thì có thể là chúng ta sẽ cởi mở được rất nhiều trong công việc trong thành phố, nhưng mà chúng tôi vẫn chưa làm việc với nhau, và nếu có thể làm việc trong tương lai với nhau đó thì có lẽ là phải bắt đầu từ tôi mà thôi. Cho nên tôi nghĩ rằng tôi phải nắm cái vai trò đi đầu trong vấn đề là nói chuyện với ông Tạ Đức Trí để hướng về tương lai. Culturally speaking, that seems to be a very hurtful thing, to find yourself in a position that you got elected to be a civil servant, to be a community servant, and yet the person that's also got accepted and elected in the same manner didn't welcome you on board. You feel like alienated A little bit. Yeah. And you feel like you're not appreciated. Does that make you feel bad? And do you share that with your wife or any other people? No, my wife and we talk a lot, so yeah, she knows. But I don't. I only talk about it if somebody asks me. I don't really talk about it, out in the open. I just think it's not good for our community that we don't work together. I think we should all find a way to work, even though we may not, if the case is that council members don't like each other, that needs to be put away. We need to find a way to work together for the better of the community. We have a responsibility to do that. But yeah, it's unfortunate, and it's I don't know. I guess I would say sad a little bit. That. Okay. But yeah, I don't know if I find it. I'm not hurt about it. It's just not good for the community. Okay. Anh hỏi rằng việc mà không được một thị trưởng cũng là một người được bầu chọn của một bầu cử vào thành phố, mà người thị trưởng đó lại không có chào đón mình, không chúc mừng mình, không có vẻ đánh giá cao về mình, không bắt tay để mà chúc mừng hoặc là welcome mình đến trong cái vai trò mới của mình. Ông có cảm thấy bị tổn thương hay không? Ông có nói chuyện với vợ về điều đó không, và có chia sẻ với ai khác không? Thì ông nói rằng là tôi không có nói chuyện với ai trong cộng đồng một cách cởi mở về vấn đề đó. Tôi nói chuyện với vợ tôi nhiều và vợ tôi chắc chắn là biết chuyện vậy. Nhưng mà theo phần tôi thì tôi không có bị tổn thương. Tôi chỉ nghĩ rằng cộng đồng trở nên có thể là sẽ bất lợi về cái việc đó, bởi vì khi chúng tôi không làm việc chung với nhau đó thì nó rất là bất lợi. Các bạn biết không, có những cái sự đối chọi hoặc là sự không thích với nhau trong hội đồng thành phố, nhưng mà cái đó nó phải được đặt riêng qua một bên, set aside, để hướng đến những cái công việc chính và quan trọng của thành phố, bởi vì chúng tôi có trách nhiệm để làm cái công việc mà chúng tôi được bầu chọn để làm. Và tôi nghĩ rằng đó là một cái điều rất là buồn cho cộng đồng. Well, for that, that is one of the challenges. It's one of the challenges that you have to face, right? Yeah. So để thêm vào đó thì Andrew nói rằng đó là có thể là một cái phần thách thức mới mà ông cần phải đối đầu. So far, what are the most pressing issues right now for the city? The most pressing is our city revenue. Right now we have
tax measure that the voters passed in 2016 that is expiring in this December. And if that does not get put on the ballot to allow residents to vote again, it's really going to hurt our city. We'll be losing like 60 million in revenue for the city. And right now, with the current the tax rate that 1% that the voters approved in 2016, that was just enough to keep our city operating. It doesn't allow us to do, like other communities, other cities, they're progressing, doing redevelopment and things like that. And our city is just getting us by. And if that expires, what's going to expire in December, if it's not approved again by the voters? Then it will come back lower or higher? It's lower. It's going to go lower. It's go lower. That's good for me. It's good for it is, but it's like we're not the highest. Enough money for the police. Yeah, all the police will be the police will have to lay off a lot of police. Oh, okay. A lot of police, a lot of staff. Yeah. Andrew hỏi ông Carlos Manzo là vấn đề most pressing issue right now, có nghĩa là những vấn đề nóng hổi nhất, cấp bách nhất trong thành phố là cái vấn đề gì? Thì ông nói rằng là vấn đề về thu nhập của thành phố. Vì cuối năm nay, tháng 12 năm 2022, thì cái trưởng thuận của thành phố đã bầu cử đó là cái mức thuế là 1% đánh trên thu nhập của thành phố cũng như là tất cả người dân, 1% dựa trên tất cả những cái sales tax để mà thu nhập vào trong thành phố đó cái thu nhập đó khoảng 16 triệu đô la. Thì cái mức thuế nó sẽ tuột và trở nên cái mức thuế cũ. Thì Andrew hỏi rằng cái mức thuế cũ là thấp hơn hay cao hơn, thì ông nói là nó sẽ thấp hơn. Thì Andrew nói đùa rằng là nếu mà thuế thấp hơn thì tôi rất là vui. Ông nói không, thật ra thì nếu mà không có tiền á, thì chúng tôi sẽ không có đủ chi phí để mà trang trải cho thành phố. Bởi vì 1% đó 16 triệu đó hiện bây giờ chỉ đủ để có thể cho thành phố gọi là trang trải mọi chi phí tối thiểu. Nếu không đủ chi phí thì một trong những cái bộ phận quan trọng nhất của thành phố là thành cảnh sát đó thì có phải bị sa thải rất là nhiều. So please have some water. Okay, I'm translating for you right here. Okay. I have a cup. Okay, thank you. Right. Thank you. Mm-hmm. So the way that you said the tax is the most pressing issue. What else? I mean, we have a lot of homelessness that we have to deal with, but that also is tied to the revenue in our city. We don't have the resources to take on those challenges of homelessness. We have a lot of blight, means like our city needs to be cleaned up. Some parts of the community look run down. We need to promote. We have a while back ago, the council passed a blueprint for Little Saigon. We want to invest in Little Saigon for tourism, so that takes money, and we need to do that. I think that's a good project at Little Saigon. The business district is an asset to our city, and I think that we as elected as a city, we should try to help that, tourism for that. It's an asset that we need to help promote, but it takes money. So there's a lot of chances. All the challenges, it all falls back to revenue. That's right. Quý vị muốn có nụ cười đẹp, ăn nhai ngon miệng, nói chuyện tự tin, xin mời đến Smile Again Dental Center, trung tâm nha khoa hiện đại với hệ thống phòng lab làm răng ngay tại chỗ, chuyên về răng sứ thẩm mỹ, răng giả tháo lắp, đặc biệt cấy răng implant toàn hàm orthodontic với kỹ thuật đắp xương bằng plasma của chính bệnh nhân, giúp rút ngắn thời gian điều trị, mang lại kết quả bền đẹp. Smile Again sử dụng các thiết bị digital và laser tối tân nhất trên thị trường, từ máy đo hàm 3 chiều, máy scan lấy dấu răng đến máy in răng sứ zirconia, giúp làm răng nhanh chóng cho quý vị ở xa với độ chính xác tuyệt đối, thuận tiện và an toàn. Smile Again Dental Center ngay góc đường Magnolia và Hazard. Điện thoại 714 248 9883 714 248 9883.
Cho nên cái vấn đề thứ hai mà ông nói rằng là vấn đề vô gia cư trong thành phố, hiện bây giờ giàu gì đi nữa, nếu mà muốn giải quyết vấn đề đó thì cũng cần phải có tài chánh, nhưng mà thành phố thì cũng đang rất là thiếu hụt rất là nhiều. Tôi có nghe về cái chương trình là bản vẽ hoặc là cái kế hoạch dự án Blueprint, Little Saigon Blueprint đó thì cũng rất là tốt. Tôi nghĩ rằng dự án nó rất là hay, nhưng mà nó cũng tốn rất là nhiều tiền. Dự án đó nhằm là để xây dựng một cái khu đô thị hoặc là một cái khu du lịch và gọi là kinh doanh, business district, là một cái khu thương mại cho cộng đồng thành phố Westminster. Đó là một cái khu có giá trị và nó có đem lại rất là nhiều cái ngân sách cho thành phố. Du lịch cũng vậy nữa. Nhưng mà như các bạn biết là nếu mà không có ngân sách để làm thì tất cả những cái điều này chỉ là mơ ước trên giấy vẽ mà thôi, và nó cũng sẽ không có được cái thực tế của nó. So talking about revenues and incomes, I heard that recently that the city are doing some investigation into the past sales of city properties. And there's currently an investigation into that. So what's going on with that? Can you update us? So there was, Please. yes, there was back. I guess there was some process that weren't followed correctly. As far as one of them in particular was the land sale of a city park, Liberty Park, and according to what we learned so far, is that process to sell that land was not followed correctly. And there's currently an investigation on that. I don't know the status of that investigation, so I don't want to speak too much about that because since it's under investigation, we shouldn't talk about that. But the community does know that there is an investigation, and Okay. it's currently on the way. There was also inquiry from council about that one land, Liberty Park, kind of brought up other issues, and okay, let's look at other properties where other properties in the city, was the proper procedure followed? That was just questions that us on council were asking. We were never one of the lies that was being said about when they're trying to do the recall was that Councilmember Ho and I were trying to take back the Dunyu Temple because we inquired about some land sales, but that was just one land sale of many. That was never true. We weren't asking just of that one. We were asking of everything, all the land sales in the whole city, because I think it's our responsibility as elected officials and the eyes and the ears for the community. That's what we're elected for. We're elected to speak for the residents. So it's our responsibility to find out the truth for the community if something wrong was done. If it wasn't, then fine. But if we need to ask questions, for sure. If we didn't ask questions, then we wouldn't be doing our job for the community. Thank you. Andrew nói với ông Carlos Manzo về vấn đề tài chính của thành phố thiếu hụt thì nó cũng liên quan đến vấn đề gần đây mà đang diễn ra giữa thành phố, đó là vấn đề điều tra về những cái mảnh đất của thành phố đã được bán mà nghe nói rằng là có những cái sự mập mờ ở đây, phải không? Xin ông cập nhật cho chúng tôi biết. Thì ông nói rằng qua cái chuyện mà điều tra như các bạn đã biết á, thì rất là nhiều người đã biết rồi và tôi cũng không muốn nói nhiều bởi vì cái sự việc này đang được điều tra. Tuy nhiên cái mục đích then chốt mà tôi muốn nói đến đó là chúng tôi điều tra để xem thử rằng là cái cách thức, cái quá trình gọi là phát mãi tài sản của thành phố đó thì nó đã có thực hiện đúng theo cái quy chuẩn mà tiểu bang đưa ra hay là không. Đó là cái điều mà chúng tôi muốn liên quan, chúng tôi muốn xem xét. Vì là một cái dân cử, chúng tôi là mắt và tai của cộng đồng. Nếu mà có những chuyện sai trái đã diễn ra trong cộng đồng thì chúng tôi cũng phải là những người thắc mắc và tìm ra cái sự thật. Bởi vì nếu mà điều tra ra mà tất cả mọi sự làm đúng rồi thì thôi, cũng không có vấn đề gì cả. Nhưng mà nếu có làm sai thì chúng tôi phải thay diện cho cộng đồng để nói lên cái điều gì đúng và cái điều gì sai. Có một cái lời nói dối diễn ra trong cộng đồng rằng tôi và bà Kimberly Hồ
sẽ tịch thu lại miếng đất của chùa Điều Ngự, và những cái chuyện đó nó đã một phần ở trong cái sự bãi nhiệm của chúng tôi, nhưng mà tôi nói cho các bạn biết rằng đó chỉ là một sự nói dối mà thôi, hoặc là một sự phóng đại. Không phải như vậy, không phải là chúng tôi nhìn vào chùa Điều Ngự hay là Liberty Park, nhưng mà chúng tôi xem xét lại tất cả những cái việc buôn bán trong vừa qua, vấn đề phát mại của tài sản thành phố, để xem thử tất cả những cái điều đó có làm đúng trình tự của hợp pháp, pháp lý, giống như là được quy định bởi tiểu bang hay là không. Còn nếu không, theo quy định của thành phố, mà nếu đúng hết tất cả thì chúng tôi không có thắc mắc gì cả. Tuy nhiên, cái quyền thắc mắc vẫn là cái quyền của chúng tôi, và chúng tôi có quyền điều tra để đưa cho cộng đồng có những cái việc xác minh cho nó rõ ràng. That has been all of my question for you. Anything else you would like to tell the audience? I just want to, again, I want to thank you for having me on your show, and I want to say thank you to the community for your support. You know, the results of this failed recall attempt on myself, and also for Councilmember Kimberly Ho, it just proves that our residents are too intelligent to fall for the ridiculous lies and hate that was being said about me. A lot of lies that's calling me racist that they have no proof. I never done anything I never done anything for them to accuse me of that. I'm just really proud. Again, I want to say, I keep saying it, but I'm going to say it again. I'm just really proud of our community that, you know, that you were able to see through the lies and the hate that was being spewed. And I have a lot of optimism for the future of our city. That, you know, our community is tired of these folks that just causing nothing but, you know, division in our city, especially in the Vietnamese community. And in order for us to progress, we need to stop this division, and we need to work together to make our city better. We have a great city. We have a good our community is a hardworking community, and we can do great things here. We just all need to you know, find a way to work together and get things done. So thank you. Andrew hỏi ông có điều gì để chia sẻ lần cuối không? Bởi vì đó là tất cả những gì câu hỏi mà Andrew vừa trình bày với ông Phó Thị trưởng, thì ông nói rằng một lần nữa ông cảm ơn cộng đồng, cảm ơn tất cả những sự ủng hộ của các bạn. Ông rất là tự hào về các bạn. Cảm ơn các bạn đã trở nên những người phải nói là rất thông minh và nhận biết đâu là những cái điều không có lợi cho thành phố, và các bạn đã rõ ràng đã không có làm những điều sai trái, không bị sập bẫy. Ông biết rằng trong cộng đồng có rất là nhiều sự ganh ghét, có những sự nói dối, thậm chí là có những người nói rằng ông là người phân biệt chủng tộc, nhưng mà tôi đâu có làm gì đâu, không có bằng chứng gì tôi phân biệt chủng tộc các bạn cả. Tôi rất là tự hào vào các bạn rất là người thông minh, và tôi rất là lạc quan về một tương lai, optimistic future cho cộng đồng của chúng ta. Tất cả những cái gì mà đã làm và đã nói đã xong hết rồi, thì cộng đồng rõ ràng đã cho chúng ta thấy rằng họ đã quá mệt mỏi đối với những cái người phá hoại cộng đồng, đem đến sự chia rẽ trong cộng đồng. Hãy dừng cái sự chia rẽ đó trở lại, và cần phải đến với nhau, làm việc chung với nhau. Đây là một thành phố rất là tuyệt vời, đầy những người làm việc rất là siêng năng, và tương lai của chúng ta rất là sáng lạng. Cho nên nếu mà chúng ta tiếp tục đến với nhau và gây dựng cộng đồng, thì chúng ta sẽ có một cộng đồng rất là lớn mạnh và thịnh vượng trong một cái tương lai. And I also want to say thank you to companies like you, news organizations like you that are out there seeking the truth and giving the community an opportunity to hear the other side. You know, not too many folks will do that. I don't have the opportunity to speak to residents as much as others with all the other news outlets that's out there. So folks like PhoBolsaTV and that you gave me an opportunity so that our audience, the residents, can hear from me and hear the other side. And you guys are searching for the truth. You know, you wanna give that outlet and that information to our community. So thank you for you for doing that for the community. It's really important. Well, you're welcome.
Ông cũng một lần nữa bày tỏ một cái sự biết ơn và cảm ơn đối với những cái nhà truyền thông giống như PhoBolsaTV. Ông nói rằng các bạn là những người đã đi tìm kiếm sự thật và phục vụ cộng đồng qua nhiều góc cạnh, nhiều khía cạnh và nhiều góc nhìn khác nhau. Các bạn là những người một trong những cái đài truyền thông mà đã cho tôi cái cơ hội để nói chuyện với các bạn. Tôi không có thời gian để nói chuyện với rất là nhiều những đài truyền thông khác, nhưng mà trong cộng đồng các bạn thì các bạn là những người đã lắng nghe đầy đủ, cho nên một lần nữa ông đánh giá cao và rất là cảm ơn PhoBolsaTV đã làm điều đó. Well, once again, thank you for coming to my show. Thank you for sharing with us your very inner thoughts and also your burden, your optimistic vision for the community, and also for being bold enough and brave enough to stand up despite all the arrowheads and all the attacks against you. I wish you all the best for the future and continue to finish up your job as Vice Mayor for the city of Westminster. Well, thank you very much. I appreciate your support and your good wishes. Thank you very much. Well, thank you very much for coming to the show. Kính chào quý vị khán thính giả. Một lần nữa Andrew gửi lời chào đến các bạn cũng như là ông Carlos Manzo. Cảm ơn ông đã đến với chương trình của chúng ta và trình bày cho quý khán thính giả quan điểm cũng như là tâm tư của ông, nguyện vọng của ông và một cái khải tượng cho thành phố. Ước mong rằng chúng ta sẽ có một cái thành phố được xây dựng trở nên tốt đẹp hơn, và cũng như mọi hôm, mọi khi tôi rất là đón đợi những cái sự góp ý của các bạn cũng như là những cái nguồn khác nhau, những cái suy nghĩ, những cái quan điểm khác nhau, đồng ý hoặc là phủ quyết tất cả những gì mà ông Carlos Manzo đã trình bày. Chúng tôi cũng sẵn sàng lắng nghe để có thể trình bày cho cộng đồng, hòng hướng đến một cái việc là cộng đồng chúng ta được phục vụ, nghe đầy đủ, chứng kiến đầy đủ, và các bạn có cái sự tự do trong sự lựa chọn, hướng về một tương lai của thành phố Westminster tốt đẹp, tự do và độc lập, cũng như là phồn vinh và phát triển theo đúng như cái mục đích mà thành phố đã được thiết lập lên, đó là thành phố của tất cả mọi American people. City of Westminster, the city for all Americans. Thank you and goodbye. Thank you. Từ những chi tiết nhỏ nhất, những bàn tay tận tụy khéo léo, những khối óc sáng tạo tinh tế, những phát minh mới mẻ tân tiến đã hình thành nên chiếc ghế massage vật lý trị liệu Luraco. Luraco xứng đáng là người bạn thân thiết trong mỗi gia đình Việt Nam.